Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi hồi sinh cho Tiểu Vũ và mẫu thân A Ngân, Đường Tam cùng gia đình mình đã trở lại Hạo Thiên Tông. Năm xưa, Đường Hạo vì bảo vệ cho mẫu thân đã đối đầu với Vũ Hồn Điện một phen. Trước đây hắn còn nghĩ là cha mình đem tai nạn về cho tông môn, nhưng sau bao năm qua xông pha thiên hạ, Đường Tam hiểu được rằng kể cả không có chuyện đó, Võ Hồn Điện cũng sẽ không bỏ qua cho Hạo Thiên Tông. Vậy mà Hạo Thiên Tông năm đó vang danh thiên hạ, lại như con rùa rụt cổ, đổ hết lỗi về cho Đường Hạo, sau đó còn lui về thoái ẩn. Đây mà là phương ngôn sống của Hạo Thiên Tông hay sao? Gia đình 4 người rất nhanh đã đặt chân đến Hạo Thiên Tông, nhìn một màn hưu quạnh hiện ra trước mắt. Đường Hạo bất giác chạnh lòng, chuẩn bị tiến vào thì bọn họ bị chặn ở ngoài cổng. Dù sao Đường Hạo cũng bị trục xuất khỏi tông môn, chuyện này vẫn là phải để Đường Tam vào trước nói chuyện với mấy vị trưởng lão. Đường Tam cùng Đường Hổ nhanh chóng tiến vào, trực tiếp đi đến sảnh nghị sự. Tuy nhiên, sự việc không mấy suôn sẻ khi tất cả các vị trưởng lão của Hạo Thiên Tông đã tập trung đông đủ. Vì thái độ mọi người vẫn hoài nghi khi hắn nói đã hoàn thành 3 điều kiện đề ra. Sau một hồi lời qua tiếng lại, Đường Tam dùng lý lẽ sắc bén không ngừng đả kích uy nghiêm của tông môn. Sau cùng hắn dõng dạc tuyên chiến cùng lúc 5 vị trưởng lão, khiến mọi người xung quanh như câm nín, còn các vị trưởng lão thì vô cùng tức giận. Ngay cả Đường Khiếu, bình thường giao hảo với hắn cũng tốt, nhưng khi nghe một lời này, ông cũng không thể chấp nhận được. Tiểu tử này quả thật quá ngạo mạn. Thất trưởng lão bất mãn với hắn nhất là người xuất thủ đầu tiên. Cả hai di chuyển cuộc chiến ra phía bên ngoài quảng trường. Lúc này, tất cả các đệ tử của Hạo Thiên Tông cũng đã tụ tập đông đủ để hóng biến. Theo sau thất trưởng lão, các vị trưởng lão còn lại cũng đồng dạng phi ra. Nhìn thấy hắn dễ dàng hóa giải công kích của thất trưởng lão thì tất cả đồng loạt phóng xuất ra công kích hướng về phía Đường Tam. Thế nhưng Đường Tam khi đưa ra tuyên chiến này, hắn cũng đã tính toán kỹ càng, tuyệt đối không phải nhất thời bốc đồng mà làm can. Sau một hồi giao chiến kịch liệt long trời lở đất, Đường Tam bằng vào tam xoa kích mang sức mạnh của thân cùng khả năng vận dụng tối ưu hóa sức mạnh của các loại kỹ năng, hắn đã đánh bại 5 vị trưởng lão trong khoảng thời gian ngắn. Hồn sư giới luôn luôn lấy thực lực làm đầu, Đường Tam chính là muốn bằng vào thực lực của chính mình khuất phục tất cả tông môn đệ tử. Chỉ có như vậy, lời nói của hắn mới có thể làm người khác tin phục, mới thật sự có cơ hội lấy lại chính danh cho phụ thân. Ngay khi Lăng Thiên nhất kích cùng Hạo Thiên hộ thể của 5 vị trưởng lão hợp lại đều bị phá vỡ, lúc này bọn họ đã tin tưởng rằng Đường Tam tuyệt đối đã hoàn thành 3 điều kiện kia. Hơn nữa còn là hoàn thành một cách xuất sắc. Sau khi thua cuộc cảm thấy quá nhục nhã trước mặt chúng đệ tử, nhị trưởng lão đã định tự sát nhưng đã bị Đường Tam ngăn lại. Đồng thời, hắn giơ cao Hạo Thiên lệnh phụ cố đã giao phó cho mình lên, khiến tất cả phải quỳ gối. Vẻ mặt lãnh đạm của Đường Tam cũng biến mất, thần sắc trở nên khiêm tốn. Sau đó, hắn giải thích tất cả mọi chuyện xảy ra bằng lời lẽ trầm ổn, mềm mắn rắn buông. Những lời này là Đường Nguyệt Hoa ở trong Nguyệt Hiên đã chỉ cho hắn. Đây cũng là kế hoạch hắn bày ra trước khi trở lại Hạo Thiên Tông. Sau khi tất cả đã vỡ lẽ, mọi người tôn hắn lên làm tông chủ Hạo Thiên Tông, nhưng Đường Tam đã từ chối. Hắn cùng đại trưởng lão nhanh chóng xuống chân núi, đón Đường Hạo trở lại nhận tổ quy tông. Tại đây, tông môn cũng trả lại cho Đường Hạo 2 khối hồn cốt. Đường Khiếu thay mặt tông môn gửi lời xin lỗi đến hắn, đồng thời để hắn giữ chức vụ trưởng lão trong tông môn. Mọi việc xong xuôi, Đường Tam tiến hành khôi phục lại tay chân cho phụ thân mình dưới sự ngỡ ngác của tất cả mọi người. Đường Hạo tự mình xé bỏ ống tay áo của cánh tay cụt, lộ ra vết thương đã lành lặn, ánh mắt tràn ngập vẻ cứng rắn, dường như biểu thị rằng vị Hạo Thiên đấu la trước đây, ngay cả giáo hoàng của Võ Hồn Điện cũng dám đối đầu, một lần nữa đã trở lại. Hít sâu một hơi, Đường Tam đột nhiên nhắm hai mắt lại, hải thần tam xoa kích giống như một đạo tia chớp màu đen xẹt qua, một làn huyết quang phun lên. Vết thương trên vai phải Đường Hạo, nơi tiếp giáp với xương vai, vốn đã lành từ lâu, thịt da hòa với huyết mạch. Sắc mặt Đường Hạo không chút thay đổi, ánh mắt nhìn con trai chỉ có cổ vũ, dường như cái mà hải thần tam xoa kích kia cắt đi không phải là thân thể của hắn vậy. Ánh mắt Đường Tam tỉnh táo dị thường, tay trái vùng lên, thi triển khống hạc cầm long, hộp gỗ mở ra, khối hồn cốt cánh tay phải bay lên, dây vào lòng bàn tay của hắn. Không chút chậm trễ, Đường Tam đem khối hồn cốt cánh tay phải trực tiếp gắn vào vết cắt trên cánh tay cụt của Đường Hạo. Từ mi tâm, dấu ấn hải thần màu vàng quang mang đại phóng, một đạo hải thần ánh sáng đã trực tiếp chiếu rọi vào nơi xương cánh tay gắn vào. Cả quá trình thật ra chỉ là trong nháy mắt mà thôi. Động tác Đường Tam giống như là đã luyện tập hàng trăm ngàn lần, không để cho Đường Hạo chảy dư thêm một giọt máu nào. Đường Tam lấy từ trong túi như ý bách bảo nang ra một khỏa đan dược do chính mình đã luyện chế lúc trước đưa vào miệng cha hắn, đồng thời đem hải thần tam xoa kích cắm xuống đất, bỏ tay phải ra khỏi uyển mạch Đường Hạo, cảm thụ sự biến hóa của thân thể cha mình. Đường Tam một lần nữa tiến hành quá trình khôi phục lại chân trái của Đường Hạo. Khôi phục lại cả chân trái cũng tốn thêm thời gian 1 canh giờ. 1 canh giờ này càng khiến Đường Hạo chịu thêm càng nhiều thống khổ. Sau khi dùng Huyền Thiên Công đả thông lại kinh mạch cho cha mình, Đường Hạo sau khi khôi phục đã đột phá 96 cấp. Sau này trên đường đi đến Gia Lăng Quan, hắn một lần nữa thăng cấp lên 97. Vậy là Đường Tam rốt cục đã khôi phục lại tứ chi đầy đủ cho cha mình. Trong những tập tiếp theo, hãy cùng chờ đợi màn comeback của hai cha con này nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.